Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ món bánh khọt của nhà Diễm. Thì món bánh khọt này Diễm nhận được yêu cầu làm cũng lâu lắm rồi, nhưng mà tại vì mình không có tìm mua được cái khuôn để chiên đó. Thì cái khuôn này Diễm mua thì Diễm thấy nó dùng được cho bếp ga nè, bếp điện và bếp điện từ luôn. Cái công thức pha bột này Diễm cũng rất là hài lòng. Bánh khọt để chiên cho cái bánh nó giòn ở ngoài và ở trong nó mềm, nó béo thì cái cách chiên cũng rất là quan trọng. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh khọt với Diễm nha. Đầu tiên mình sẽ đi chuẩn bị bột. Thì Diễm có 30g đậu xanh mình đã vo rửa cho thật là sạch. Sau đó mình cho nước vào và mình ngâm. Cái nước này là không lạnh cũng không nóng nha. Mình ngâm đậu xanh trong vòng 4 tiếng để cho đậu nó mềm ra đó. Đậu mềm thì mình mang mình đi xay á, nó sẽ dễ nhuyễn hơn. Rồi bây giờ mình cũng đi mình pha bột luôn ha. Thì bột hôm nay á, Diễm sử dụng cũng là tinh bột gạo. Mình cũng có thể sử dụng bột gạo luôn nha. Diễm đã làm thử với bột gạo rồi thì cái bánh nó chỉ hơi nặng hơn tí xíu thôi so với mình dùng tinh bột gạo. Thì Diễm cân vào đây 200g tinh bột gạo. Nếu mà mình sử dụng bột gạo thường á, có thể mình tẻ nước cái bột gạo thì ra cái bánh cũng ngon. Tiếp theo Diễm sẽ cho vào 2 muỗng canh tinh bột bắp. Thì Diễm cân được 20g. Về nước á, thì mình sẽ cho vào 300ml nước. Nước này là nước ở nhiệt độ phòng nha. Mình khuấy bột lên cho thật là đều. Nếu mà mình không có tinh bột bắp á, mình có thể thay bằng tinh bột khoai tây, tinh bột củ dông hay là tinh bột sắn dây. Mình không dùng tinh bột năng nha. Sau khi khuấy đều rồi thì mình đậy lại, mình cũng để bột cho nó nghỉ 3 tới 4 tiếng luôn. Nếu mà mình không có thời gian á, thì mình để bột nghỉ 1 tiếng cũng được. Đậu xanh sau khi mà ngâm được 4 tiếng thì Diễm trút nước ra cho nó ráo nước đó. Và bây giờ mình mang đi xay thì mình dùng cối xay sinh tố mình xay ha. Ở đây Diễm có 100g cơm nguội. Thì đối với bánh khọt này mình dùng cơm nào cũng được ha. Mình chỉ có thể lưu ý tí xíu nước thôi. Thì chút xíu nữa khi pha bột Diễm sẽ chia sẻ thêm. Mình cho cơm vào mình xay luôn. Ở đây Diễm có cái lon nước cốt dừa này là 165ml. Thì mình dùng cái lon này mình khui ra mình xài hết ha. Còn nếu mà mình thích béo hơn thì mình tăng cái lượng cốt dừa mà mình giảm cái lượng nước lại. Diễm thì Diễm cho 165ml. Ở đây là 100ml nước ha. Mình cho vào chung để mình xay luôn. Nếu mà cái máy mình yếu thì mình cho vào từ từ ha. Diễm cho như vậy thì Diễm xay một lượt luôn. Và Diễm xay 2 lần á, thì khoảng cỡ gần 1 phút luôn á chị. Tại cho nó thật là nhuyễn á. Thì nó nhuyễn thì cái bột của mình nó mới ngon. Để Diễm trút bột ra. Đó, cái này là Diễm xay 2 lần nè. Mình trút ra mình thấy nó nhuyễn và nó dẻo luôn ha. Sau đó mình sẽ khuấy bột lên cho thật là đều để mình kiểm tra cái độ loãng của bột á, rồi mình thêm cái lượng nước vào. Thì như Diễm có nói đó, nếu mà mình sử dụng cái gạo mà nó khô xốp á, thì cái lượng nước á, mình cho vào là khoảng 150ml. Trong khi nếu mà mình sử dụng cái gạo dẻo như là gạo Jasmine á, thì mình cho 100ml nước là thấy vừa rồi. Đó, Diễm có ghi ở đây ha, mình lưu ý ha. Mình khuấy lên và mình múc lên thử, mình thấy nó chảy mà nó loãng đó. Như vậy thì Diễm thấy cái bột lúc mà mình chiên bánh xong á, cái bánh nó xốp và nó giòn, nó ngon hơn, nó không có bị đặc. Để bánh đậm đà thì mình sẽ cho vào 1/2 muỗng cà phê muối, 2 muỗng cà phê đường và 1 muỗng cà phê bột nêm gà. Mình không có bột nêm gà thì mình nêm bột nêm thường cũng được. Và 1 muỗng đầy cà phê bột nghệ nếu mà mình thích màu đậm ha. Còn muốn thích màu nhạt thì 1 muỗng cà phê lưng. Mình lại khuấy thêm một lần nữa cho tất cả các hỗn hợp nó đều với nhau á. Diễm dùng cái này nè, mình khuấy thì nó dễ tan hơn. Sau khi khuấy đều xong á, thì mình để yên ở đây cho bột nó nghỉ 30 phút là mình mang mình đổ bánh được. Còn nếu mà mình không muốn đổ liền thì mình mang mình cất tủ lạnh. Bây giờ Diễm đi pha cái phần nước chấm. Thì Diễm có 50ml đường cát ha. Và 125ml nước sôi, nước vừa nấu sôi luôn á, mình cho vào. Rồi mình khuấy lên cho cái đường nó thật là tan á, rồi mình mới cho nước mắm vào. Thì nước mắm á, Diễm sử dụng cái nước mắm hiệu của Thái Lan. Tùy cái nước mắm mà mình dùng nó đậm nó nhạt á, thì mình nêm khoảng cỡ từ 40 cho tới 50ml. Mình nêm từ từ rồi mình nếm sao cho hợp khẩu vị với nhà mình ha. Để cho nước chấm có vị chua thì mình có thể dùng giấm hoặc chanh. Mình cho từ 20 cho tới 25ml. Diễm thì Diễm dùng giấm táo. Mình để ở đây cho nước mắm nó nguội rồi mình mới cho tỏi ớt vào sau. Về cái phần nhân á, thì mình có thể cho đậu xanh nấu chín nè,
hoặc là mình có thể cho tôm và cho mực. Tôm á, thì ở đây Diễm dùng tôm này, cái size của nó là 61-70, nó hơi nhỏ ha. Và vì Vitu nhà Diễm nó không có thích ăn vỏ nên Diễm gỡ vỏ ra bớt. Thì mình phi hành tỏi lên cho thiệt là thơm, mình để lửa cao, mình cho vô mình xào nhanh tay ha, vừa săn lại là mình nhắc khỏi bếp liền. Mình có thể nêm nếm tùy mình ha. Tôm này thì Diễm thấy nó đậm đà rồi nên Diễm không có nêm gì nữa. Ở đây là một cái con mực nè, mình cũng làm như tôm vậy đó, sau đó mình cắt nhỏ ra. Bây giờ Diễm đi giới thiệu cái khuôn để mình chiên bánh khọt. Thì Diễm có để cái tiếng Na Uy và tiếng Anh bên cái góc phải của màn hình nè. Mình có thể tìm ở trên net ha. Thì cái khuôn này Diễm thấy rất là hài lòng, tại vì mình có thể sử dụng bằng cái bếp điện từ. Tại nhà Diễm dùng bếp điện từ đó. Thì Diễm thấy chiên nó rất là ngon. Thì mình mua về á, mình rửa cho thật là sạch, sau đó mình thoa dầu lên đều nha, để mình bảo quản tránh cho cái khuôn của mình nó bị rỉ sét á. Phần bột á, sau khi để nghỉ được 30 phút thì Diễm sẽ cho vào 2 muỗng canh hành lá. Mình khuấy lên cho đều và mình mang mình đi chiên bánh ha. Chiên cái bánh này á, để cho cái bánh nó giòn nó ngon thì mình sử dụng rất là nhiều dầu nha. Thì dầu mình để sẵn một chén dầu như vậy nè. Mình cho khuôn bánh khọt lên bếp và mình đã bật cái lửa thật là lớn để làm nóng khuôn. Lượng dầu thì Diễm có lưu ý là nó phải nhìn như thế này nè. Nếu mình để ít dầu quá thì cái bánh của mình nó sẽ bị dính ha. Mình cho miếng hành lá và mình thử xem cái độ nóng của dầu đạt chưa. Trước khi đổ bánh thì mình khuấy bột lên cho thật là đều. Và Diễm thấy là mình nên đổ cái bánh mỏng mỏng thôi, không có nên đổ dày quá, nó sẽ không ngon. Đó, mình cho bột vào hết. Khi mà mình thấy cái dành bột của cái bánh nó hơi chín rồi thì bắt đầu mình cho nhân. Mình ấn xuống để cho cái phần bột sống nó còn ở trong, nó được đẩy ra ngoài để nó chín ngon hơn. Thì chiên cái bánh này những cái đầu tiên nó hay bị dính lắm, thì Diễm dùng cái dao Diễm gỡ nhẹ như vậy, nhưng mà mấy cái sau này thì nó tróc rất là ngon. Thì như Diễm có nói đó, để cho cái bánh nó giòn ngon á, thì nó phải cần cái lượng dầu nhiều. Mình xem những cái người bán họ chiên họ cho dầu rất là nhiều ha. Thì nếu mà mình nhìn vào mình không thấy có dầu nó sôi lên thì mình phải cho thêm dầu. Hoặc là mình nâng cái bánh lên á, cho dầu nó ngập lên trở dạ lại cho nó chín. Mình không có cần đậy nắp ha. Quan trọng là cái lượng dầu á, nó phải sôi á. Mình nhìn á, mình thấy nó sôi thì nó sẽ chín được cái phần bột bên trong. Cái khuôn để chiên bánh khọt này á, vì nó làm giống như là bằng gang vậy đó, nên là Diễm thấy nó giữ nhiệt rất là tốt. Mình để cái lửa số 3 thôi, nhưng mà mình thấy dầu lúc nào nó cũng sôi. Và cái bánh á, trung bình Diễm chiên á, từ 3 cho tới khoảng 3 phút rưỡi 4 phút là cái bánh Diễm thấy nó giòn ngon. Vậy là mình đã hoàn thành xong món bánh khọt rồi. Ở dưới cái phần đế bánh á, nếu mà mình không muốn nó thấm dầu nhiều thì mình lót cái tờ giấy nhà bếp lúc mà mình lấy ra. Đó, mình bóp thì ở ngoài cái lớp vỏ ngoài mình thấy nó giòn ha, và nó rất là xốp. Ở trong á, thì cái phần bột nó mềm và nó thơm mùi nước cốt dừa. Cái bánh này mình cầm lên nó rất là nhẹ, và Diễm thấy ngon nhất là khi mình vừa chiên xong hoặc là mình ăn trong vòng 30 phút. Nước mắm á, nó đã nguội rồi thì mình cho vào 1/2 muỗng cà phê tỏi băm và 1/2 muỗng cà phê ớt băm. Mình khuấy lên cho đều, vậy là mình đã được phần nước chấm. Nước chấm thì mình có thể cho thêm tí xíu đồ chua vào, nó sẽ ngon hơn nữa. Rau thơm á, thì mình ăn chung với salad nè, và các loại rau thơm Việt Nam như là rau húng lủi nè, rau kinh giới, rau tía tô, rau giáp cá, những cái loại rau mà mình thích. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được những chiếc bánh khọt thật là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.